Coi nè, cường lực không có dừa, thấy không? Nè, bị rộng ra thiệt nhiều luôn nè. Đó, thấy không? Không có dừa. Nè. Thấy không? Bên này dư ra nè. Dư ra thiệt nhiều luôn nè. Không có được, cường lực không có được. Không có dừa. Cường lực không được. Dư ra bên đây nè, dư ra quá trời luôn nè. Rồi ông bao da, không có giao cho con mà anh tính tiền con. Ăn gian hết 100.000, con đang bán vốn Shopee nè, trưa giờ bực bội đủ thứ. Cường lực không có dừa, coi như dục. Đặt mẹ nó hết 40-50.000 đấy, chứ có xài được đâu, cường lực bự. Vậy mà Dượng ăn nói này vừa ăn gian lừa đảo. Cường lực chà bá, chứ đâu dừa đâu. Nè, thấy không? Nè, rộng ra, dư ra khúc luôn nè. Vậy sao dán? Ớn không? Đó, dư ra khúc luôn nè.
Một đúng rồi, đúng rồi. Thôi cái tắt. Ủa cái gì vậy? Iya, Nggak ada.